this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức thắng thinh, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sinh, trên chiến diệu pháp vương nhau đạo ngã môn, như á liêu sinh tư ly khổ đạp la, tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suche Doye Ola Hadi Samyang Samputo Xie. Namo Tát Đắc Tha Toya Dara Raha Thế Tam Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Vô thượng thâm thâm bí diệu phá bá thiên vạn kiếp năng tạo ngộ, ngã kim kiên văn đăng thọ trì, nguyện dạy như lai chân thật nghĩa. Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshuni, all good noble advisors, Nico Phổ, chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa thượng Shenhua, kính thưa quý sư cô, kính thưa quý vị thiện tri thức, Nam Phật. We are on slide 444 of the Medicine Master Sutra. Nearing the end of it. Have another 40 slides to go and that's it. Ở cái tấm hình số 444 của kinh Dược Sư còn có 40 cái nữa là xong cái kinh này. Xong mình nghỉ mùa đông. Then we take our winter retreat. I mean our Saturday winter retreat. Xong mình nghỉ mùa đông thứ Bảy thôi. I'll look forward to that. The second kind of untimely death is to be executed at the hands of the law. The third kind is to hunt for sport, to indulge in drinking and lust, or to become excessively dissipated, and then to be waylaid by non-human beings that rob one's essence and energy. The fourth is to be burned to death. The fifth is to drown. The sixth is to be devoured by wild beasts. The seventh is to fall from a steep cliff. The eighth is to be harmed by poison, voodoo, evil mantras, or corpse-rising ghosts. The ninth is to die from hunger and thirst. These are the 9 kinds of untimely deaths, generally spoken of by the Tathagata. There are also innumerable other kinds which cannot be all spoken of here. Hai là bị phép vua tru lục. 3 là sa đắm sự chơi bời, săn bắn, đam mê tự sắc, buông lung vô độ, bị loài quỷ đoạt mất tinh khí.
4 là bị chết thiêu, 5 là bị chết đắm, 6 là bị các thú dữ ăn thịt, 7 là bị sa từ trên núi cao xuống, 8 là bị đè chết vì thuốc độc, êm đối, không ơn sư cô, rửa nộp trù ẻo và bị quỷ tử thi làm hại, lots of typos in Vietnamese. 9 là bị đói khát khốn khổ mà chết. Đó là 9 thứ hoành tử của Như Lai nói, còn những thứ hoành tử khác nhiều vô lượng không thể nói hết được. We now are looking at the rest of the untimely death. Last time we talked about the first kind. Lần trước mình nói về cái loại thứ hoành tử thứ nhất. Untimely death in general is more common than you think. Thường cái hoành tử là chết sớm là nó xảy ra thường xuyên hơn quý vị tưởng tượng đâu. Because what happened is that in principle when we gain our body, thì trong cái lý thuyết á, thì khi mình sinh vào cái cõi này á, thì mình có được một cái thời gian để mà sống với cái thân này. What happened, we came endowed with a predetermined length of lifespan as soon as we born. Okay, lúc mình sinh tới cái cõi này, được cái thân này thì mình có được cái mạng sống mình nó được định rồi. So during the course of our lifetime, our karmas, trong cái cuộc sống này, lúc mình sống cuộc đời mình, cái hành động của mình nó có thể tạo ra our karmas, our karmic actions tend to either shorten the lifespan or lengthen that. Thì cái hành động của mình, cái nghiệp mình tạo ra trong cuộc đời mình thì có thể làm mạng sống mình nó ngắn lại hoặc nó dài thêm. Okay. How do you lengthen your life? Làm sao mình làm cuộc sống mình nó dài hơn? Bằng cách mình tu, bằng cách mình tạo công đức by planting virtues, by planting merit and virtues, bằng cách tạo công đức, or by cultivation, hoặc là bằng tu hành sẽ làm cuộc đời mình nó dài thêm. Okay, but in general for most of the people, như thường những cái phần thường xuyên thì đa phần số những người ta sống thì they find that their lifespan is usually shortened because of their karmic offenses. Thường những cái người ta sống thông thường thì người ta thường mạng hàng ngày nó cần cục, tại vì cái hành động và những cái nghiệp mình tạo trong cuộc đời của mình. Okay. And that's when you die before your predetermined lifespan, that's called untimely death. Là khi mà mình chết trước khi mình nên chết, cái mạng sống của mình được cho mình, thì cái đó ngoài là cái hoành tử. Okay. So for example, in our era, trong cái đời này bây giờ, our life expectancy is in a 60 years range. Thì trong cái đời này, thế hệ này, thì mạng sống mình bây giờ là trong trung bình mình có thể sống được cho tới 60 mấy tuổi, trung bình. So what happened is that because of your blessing, let's say you were from different country and you get born in a more advanced countries. Như là mình ở xứ Nhiệt Tiểu, I'm speaking from my own personal experience. I came from Vietnam, and I somehow managed to come here and live here and become a resident here in this country. Rồi bỗng nhiên mình hên mà được cái phước, mình tới đây mình sống ở cái xứ này. So what happened is life expectancy in Vietnam is still in the 60s. Hiện bây giờ miền Nam bạn sống ở chừng 60 tuổi thôi. 60 mấy năm thôi. Okay. That's why in Vietnam, the tradition in Vietnam so far, in our tradition in the last few thousand years, is that we work until we're 50 and then we enjoy our life until we die. Okay, so that's Vietnamese wisdom. Cái trí huệ, cái huệ bên Việt Nam mình là mình làm việc đến 50 tuổi xong mình nghỉ, mình về hưu để mình ăn hưởng tuổi già mình trước khi mình chết. Rồi mình biết mình sống khoảng ăn hưởng được của mình mấy năm nữa thôi, mấy năm, 20 năm nữa thôi.
So that's the Vietnamese wisdom is that basically say, you know, beyond 50, it's not worth working anymore because life is coming to an end pretty soon. So might as well enjoy it. So what happened is that I managed to come here in this country. Cá nhân tôi bụng như tôi về tôi bụng như dọn phải được. Actually, when I was younger, my age, when about before I finished high school, I thought of enlisting as in the armed forces to follow my father's footsteps. Hồi trẻ tôi tính đi tòng quân làm như ông già tôi để mà đi lính. I thought I have a glorious heroic life. Tính sẽ làm anh hùng trong mặt trận, you know? I don't know what for, but so if I had done that, my life would have been a lot shorter too. My life expectancy would be a lot been shorter. Nếu mà chắc là đi lính chắc là bây giờ mạng sống chắc nó cụt hơn tí rồi. But luckily I came here as a foreign student. Bộ nhân hên đó là bộ nhân qua đây làm đi du học. Đi du học thì and I got to stay here, and now the life expectancy in this country is what age for the men? Bây giờ cái xứ này in 70s, right? Okay. Thành ra cái nghiệp mà mình tự mình có thể dời nước qua cái sống cái nước văn minh hơn thì bộ những mạng sống mình nó dài hơn. Okay. So that's the direct consequence of this karma, this lifetime's karma. Okay. Thành nhờ cái nghiệp mình dời di nước di dân đó, thành ra bộ những cái màng mình nó có thể sống dài hơn. Okay. That's one particular example of how your life can be lengthened. Okay. In general, though, during our lifespan, we also create offenses that will tend to shorten our life. Okay. Mình thông thường trong cuộc đời của mình sống, mình tạo những cái nghiệp nó làm cái màng mình nó cụt lại, ngắn thêm. And we go through these 9 untimely deaths, a reflection of those types of karmic offenses we create. Thành những cái 9 cái hoạn tử này mà trong kinh giảng ra để nhắc lại cho mình biết là phải để ý cẩn thận mấy cái loại nghiệp mình đang tạo ra. Tại những nghiệp mình đang tạo ra bây giờ này nó có thể làm mà mình cục, làm mình ngắn lại. Okay, that's the meaning about this section of Sutra. It's not only a theory, it's not nonsense. Okay, there's a direct connection to our current lifespan right now. Okay, nó có cái liên quan rất mật thiết với lại cái cuộc sống ngay bây giờ. Như vậy nói kinh là nói trên trời dưới đất không thôi. Okay, so the second kind of untimely death, hoạn tử thứ nhì. The nature of this untimely death is you are caught by the law and put to death. Cái loại hoạn tử đó là sao? Mình bị pháp vương giết hoặc là bị nhốt trong tù. For example, people who are in prison, this is also called untimely death as well. Okay. Maybe people on death row or they go into prison and rot there until for a lot of years. Okay, that's a kind of untimely death as well. Okay, có những người có thể vào tù mà bị án tù, mặc dù không bị chết trong tù nhưng đều bị án tù cho quá cái cuộc đời mình luôn đó. Cái đó cũng là hoạn tử, một cái loại hoạn tử. Alright. Okay. It's a lot closer than you think because I'm sure that quite a few of us have people who are connected with getting into trouble with the law. Okay. Cái đó là vì xâm hại tha nhân quyền lợi. So this comes from the karmic retribution from encroaching or destroying others' rights and privileges, and therefore you're punished to death by the country law. And the cause and effect behind that is from your prior offenses. Nhân duyên là từ những cái nghiệp tiền nghiệp mà nó tạo ra. As well as maybe in some cases this life offenses as well. Và có nhiều trường hợp mà có thể vì cái cuộc đời này cũng có. For example, you may not have any killing offenses in the past, but this life you suddenly go to a bar, you get into a bar brawl,
brawl, and then you kill someone. Very common. Như mặc dù kiếp trước mình không có giết ai hết, nhưng để kiếp này bạn bè rủ đi chơi uống rượu, xong uống rượu say lý trí, xong ra quýnh lộn với người ta. I used to know the bar scene both in Vietnam and this country pretty well. Trước tôi vào cái cảnh mà đi chơi ban đêm là tôi ở Việt Nam tôi cũng đi chơi nhiều lắm. Rồi qua đây cũng đi chơi lắm. So after a few drinks, you feel like you must have your way with anyone who dares get in your path. Khi muốn rượu say rồi thường hay đánh lộn đó, tại vì cái chuyện nó rất thông thường ở ngoài kia. And so from these killing karmas, we have to endure retribution. Vì những cái nghiệp sát sanh đó thì mình phải trả cái quả báo. And the only way to remedy the situation is to cultivate blessings. Cách duy nhất mà mình có thể cứu vớt được là mình tu phước. Question? Ai thắc mắc gì không? She says, so in connection with these timely deaths, we choose to cultivate. Can we reach the point where we can decide when to die and when to live, how long to live and when to die? Okay. Tới một cái trình độ nào đó thì mình có thể có một cái tự chủ được. Đều tới lúc nào đó mình sẽ hết sức, mình phải chết. I say up to a certain degree, even though when you cultivate, there's certain you have a certain level of control. Okay. For example, the Taoists are known to be the kind of practice that will lengthen your life. You can live for thousands upon thousands of years. Chẳng hạn như bên đạo giáo ta nổi tiếng là tại đạo tiên á, ta nổi tiếng là tại có thể sống cả ngàn năm, cả 10.000 năm luôn. It's a fact. No two ways about it. They have the dharma that will lengthen our life. It's based on. Would you like to know how it works? Cái pháp của bên đạo tiên đó, nó đặc biệt lắm. Nó kéo dài cái mạng sống mình. Biết nó làm sao không? They cultivate the chi. The chi, nhưng để thiệt ra cái luyện khí đó là cái phương tiện thôi. Thiệt ra có cái lý thuyết của cái phương pháp họ. But the chi is only an expedient for them to cultivate. But actually there's a principle behind it. Cái phương pháp chính của họ. Okay, and I may be going out on a limb here because I don't have a look into that very well, so I cannot. Please do not misunderstand me. I'm no expert. Only giving you my conjectures. Nói cho quý vị rõ ràng là tôi không biết gì đạo tiên nhiều. Tôi chỉ đoán thôi nha. Tại mình nói cho vui với nhau thôi chứ đừng nghĩ là tôi biết hết tất cả nha. Tôi chỉ đoán thôi. My conjecture, because I looked at some of the Taoist dharmas that Hằng Trang used to teach the Shamans. Hằng Trường trước có dạy một cái tuổi sa di đầu tiên, những cái pháp luyện tiên. Thành tôi có học, tôi ngồi tôi nghe, tôi mới thấy. Thành tôi thấy cách cái phương pháp họ luyện ra sao. And that's why at Long Beach Monastery, when we used to have the training center for the Shamans, he used to teach them some of the Taoist dharmas that supposed to lengthen lives. Hồi đó ông truyền cho nó mấy cái phương pháp luyện bên tuổi đạo tiên á. We even have he even bought a regular Tripitaka of the Taoist dharma that we have in the back of a Long Beach temple. Hồi đó không biết ông hình như I think he came from a Taoist background. Hình như ông là gốc ông đạo tiên thì phải. Ông còn thỉnh một cái gọi là cái đại tạng đạo tiên về ở trong chùa. So we are very well documented, okay, about that dharma.
So he chose to teach us some Taoist dharmas. Hồi đó ông truyền mấy từ nhỏ từ tiên cái pháp luyện tiên là tôi mới học lóm. So that's how I got exposure to that. So by no means I'm no expert. Okay, thành tôi không phải là người chuyên viên, tôi chỉ thấy rồi xong tôi nhìn nó, tôi suy nghĩ, tôi đoán rồi thôi. So I'm only making conjectures and I'm deducing from what I saw. The way you lengthen your life, the basis of the lengthening of life is by the purification of their body. Cái lý do mà cái cơ mà quý vị cuộc sống quý vị nó dài ra tại vì cái cơ thể quý vị nó càng ngày nó càng thanh tịnh. Những cái bình hoàng trong người mình càng ngày nó càng ít. Okay. So when your body becomes pure, the parallel for that is that your body becomes less sick and sick. So that dharma, the chi, even though the chi is there, what they're known for, actually the purpose behind the chi manipulation, the chi cultivation, is to get rid of all these impurities in their bodies. Thành cái luyện khí, pháp luyện khí chính của họ, theo tôi hiểu, là họ luyện cái khí là cái phương tiện thôi, cái chính của họ, mục tiêu chính của họ dùng cái khí đó để làm đánh tan hết mấy cái yếu tố bệnh hoạn trong người mình. That's how you become. That's how you die because of the sickness elements in your body that manifest. Lý do mình chết là tại vì cái bệnh mới chết. Okay. So one of the major reason why you die is because sickness is in your body. When you become sick, that's how you die gradually. Vì có những cái yếu tố bệnh trong người mình thành càng ngày mình cần nhiều bệnh, càng ngày mình mới cần cái chết hơn. Nếu như mình bỏ hết mấy cái bệnh đó, mình gạt được mấy cái bệnh đó thì càng ngày mình sống nó càng lâu hơn. Okay. So if you get rid of all those disease elements in your system, then your life is a lot longer. And the Taoists mistake it as eternal life. Cái tụi đạo giáo á, nó dạy cái đó là cuộc sống luôn thường mãi mãi. It's not true because eventually, even though you got rid of a lot of these sickness elements, eventually their predetermined lifespan will come to an end. Okay, all the efforts will come to an end, and there, when the blessings run out, that's when they die, regardless. Okay. Thành ra họ không hiểu rằng là theo đúng là cái mình, mặc dù họ không còn bệnh nữa, nhưng họ khi phước họ hết rồi, okay, thì họ phải chết như mình vậy thôi. Okay. Even though because of the lack of disease in the system and because of the increased blessings, nhưng đều phải nhớ rằng mặc dù họ cái thành công của họ ở cái chỗ rằng là họ không còn cái bệnh hoạn trong người nữa, cái chuyện khác nữa, họ tăng phước điền của họ nữa, cái phước họ tăng thêm nữa, thành cuộc sống càng ngày họ càng dài ra. Okay. Thì khi tới mức nào đó rồi họ hết sức rồi thì cái phước họ đã hết rồi. When the blessings run out, that's when they die. Thành họ sẽ chết khi mà cái phước họ hết. Thành thông thường những người mà đạo tiên, người bên đạo tiên á, họ có thể sống 10.000 năm trở lên. So the successful Taoist practitioners, they can live for 10,000 years or more. Okay. But they all have to die. Nhưng điều cuối cùng ai phải chết, họ phải chết luôn. Okay. Yes. And how do the Taoist saying of immortal come in? Like some for people that is immortal. How? What's the question again? If they still die, in 10,000 years, then they're not really immortal. 10,000 is pretty long. Yeah, it's a long time. That's quite a few generations. Yeah, So that's why people don't know where they came from. Tại sao loài đầu tiên loài sống trường tửu tại vì họ sống mấy ngàn năm lâu quá mà, thành ra mình đã chết ở 10 lần 20 lần họ vẫn sống nhăn răng như thường, thành ra không ai biết họ từ đâu thế, tưởng họ sống rồi là đời kiếp.
We just don't know, because we don't know when they were born. That's all. So we think, and we don't see them dying. That's why we think they live forever. But it's not true. They eventually do die. In the Western culture, they also have immortal. Are they the same or are they different kinds? They're the same kind. They're similar kinds. Okay. For example, the immortals, the Taoists are not restricted to the Asia. In Europe, they also have Taoists. Không phải là đạo giáo là bên Á Châu mới có, Âu Châu cũng có nữa. There's a well-known Taoist in Europe, who was known in the older eras by the name of the Count of Saint Germain, the Comte de Saint-Germain. Right? Still is. Ông đó là he was seen as in the ancient times, the Tsarist time, as well as after the Revolution, the French Revolution, Shakespeare's time. Ông đó là ông lộ diện ra lúc mà còn cái thời mà bên Nga Xô, mà lúc mà còn vua chúa, rồi sau khi lộ bên Tây thời Shakespeare, hoặc là bên Anh thời Shakespeare, hoặc là bên Tây sau cái thời sau khi mà họ cách mạng bên Tây đó, cách mạng 1776, 1974, right? Peace of Bastille. 1764. Someone doesn't remember his French history anymore. Có người đó không nhớ cái bài học lịch sử bên Tây nữa này. When we went to high school, French high school, that's what we must learn, French history. Anyway, so the Taoists also are beyond Asia because they have nothing else. They roam around. So they manifest as Europeans, they manifest as Asians, they manifest everywhere. Yes? Chad is asking what's the name again? The Comte de Saint-Germain. The Count of Saint-Germain. Next time he's in town, remind me of that. I show him some pictures because it's documented by a guy here, a fellow here, down south. What's his name? Near Gogyo Temple. He has his own place. He's a bodhisattva. I forgot his name now. He wrote a book on that. His book, he documented all these occult practices, the Masons, the Rosarians, and he's incredible. He did all the research, and he wrote a book, very, very hugely popular. He used to charge like a few $100s for that book, $300. And then his successors then cut the printing cost down, went to Hong Kong to print it, and sold it for $50. I bought one. So. I bring it next week. I know you guys are interested in becoming immortals and so on, so I bring next week, okay? Promise. Remind me. Okay, send me an email or something Friday, just in case, because she's born. Thành có cái ông này. This guy is something else. I trust him because he's really a bodhisattva. He's a lay person, manifest as a lay person. He's really a bodhisattva. Cái ông này là ông người Mỹ, người da trắng, nhưng đây thì ra là ông người cư sĩ, ông thông thái dễ sợ. He has what the American call it optometry. I forgot the name. This is a documented fact, scientific fact. Okay, đây là cái tụi khoa học gia Mỹ chứng minh rằng, for example, if you put a glass of water in this room here, để một cái ly nước ở trong phòng này, okay, over time, if you have the ability, you look at the glass of water, you can see it records every single thing that happened in the room. You can tell who has been to this room. That's spiritual power, by the way, but that gets recorded in that glass of water. People have that ability. This is what the Western scientists have documented. That's a fact. It's possible. Okay.
Dạ, như khoa học gia bên Tây phương ta biết rằng I'm digressing, but it's in the process answering Jack's question because I know Jack is interested as well. And then he can ask Randy about the title, or Randy can go to that place. Guys say it's not too far from Goldville, by the way. Okay, and it's probably in the back of the book. And it's only $55. Nice Christmas gift. It would make Jack's day. Thành ra để một cái ly nước như vậy thì có người có khả năng nhìn cái ly nước mà có biết được là trong phòng này là những người nào đã đi qua trong cái phòng này, nước nó thâu lại hết những cái cảnh đó. Okay. You know, for example, the scientists, the Western scientists know that energy never dies. Quý vị biết không? Khoa học gia Mỹ, Tây phương để chứng minh rằng cái năng lực nó không bao giờ chết. For example, my audio energy here, chẳng như cái âm thanh mà tôi tạo ra là cái năng lực. My audio, my voice is some kind of audio energy, right? It doesn't die. It keeps on going, traveling around the universe. All the energies travel around the universe. It's entropy. Yeah, whatever it's called. Yeah, you have to talk to that scientist in the back. Okay. So it's a known fact that energy never dies. It gets recorded in a glass of water, and they have the ability to then decipher that, and then can tell who has been to this room. It's a scary thing. You don't need cameras anymore. Okay. Thành ra người ta biết cái hàng khoa học gia, tao nói năng lực là không bao giờ nó chết hết. Cái năng lực nó chỉ di chuyển trong cái vũ trụ mình thôi. Hàng mình nói như vậy, cái năng lực này nó sẽ di chuyển, nó chuyển tất cả vũ trụ. Okay. So, thành ra thì cái năng lực nó không bao giờ chết. Cái năng lực nó được thâu lại trong cái nước. Thì người ta có cái khả năng, ta nhìn cái nước, ta hiểu, ta đọc được cái năng lực đó. Ta nói những người nào đã tới trong cái phòng này. Ta không cần phải sai, không cần có điệp viên nữa. Mình cứ thảy nước đi khắp tất cả thế giới, mình biết hết tất cả mình muốn biết. So you don't need spies anymore. Spies are too expensive. You just send out water, glasses of water everywhere, and then use the internet to download. Jack said he changed mantra into water, so his chant would be always repeated. What, he can create water from mantras? Really? No, he chant the mantra into the water, so he will always flow. Anyway, I don't know how he got there, but anyway, Taoist. Anyway, the question is about long life. So, even though these long life people have developed abilities, but basically, when we have a body, we eventually have to die. Cái cơ thể này trước sau mình phải chết. Vấn đề là trước hay là sau rồi. Không bao giờ sống vĩnh cửu được. You cannot live forever with a body. Với cái cơ thể này không thể nào sống luôn luôn được. Okay. Any other questions? Number 3. Cái loại hoành tử thứ 3 is to hunt for sport, to indulge in drinking and lust, or to become excessively dissipated and then to be waylaid by non-human beings that rob one's essence and energy. Cái hoành tử thứ 3 là tại vì mình thích đi săn, hoặc là mình thích uống, hoặc là thích hoang đường. Vì có thể nhiều khi mình vui chơi quá trời quá độ thì có thể bị quỷ nó tới, nó nhập, nó hút tinh, cái tinh của mình để mình chết. Okay. I think even in a Chinese history there are emperors who died from excessive self-indulgence. That's a known fact, isn't it? Trong cái lịch sử người Tàu á, Việt Nam thì ít, thì người Nam ít cái đó. Người Tàu có nhiều cái hoàng đế mà vì chơi bời quá đấy, thành ra gọi là túng dục vô độ, đúng không? Chơi bời quá thành ra bị chết yểu. Okay. And this kind of untimely death here
is all these are manifestation of oppressing others, retribution for oppressing others. Đó là tại vì mình bức não người ta. Another one that's not translated into English. Có một cái nguyên nhân khác nữa mà không dịch ra tiếng Anh này. Tha tăng thượng quả, sư cô biết là gì không? It's only in Vietnamese and Chinese, not in English. Yeah. Ai biết cái này là gì không? What is that? This is the 正善果. This area, the three characters, this tha, 正善果. Okay, that's Chinese. Vietnamese is tăng thượng. Okay. 正善 meaning that those who are excessively arrogant. Những người mà ngạo mạn quá đấy. Quá ngạo mạn. For example, I'll give you an example of something very scary personally. Cho một cái ví dụ về cái loại cái tăng thượng quả of the excessive arrogance. Okay, translation is not that good because I'm not sure how to translate it. Excessive arrogance. I give you an example which is kind of very close to home. In our line of work, we have certain kind of attainment. Chẳng hạn trong nghề tụi tôi, trong cuộc đời tụi tôi tu hành, có được tí trình độ, có tí kết quả. Then we begin to see things. Cái mình bắt đầu thấy được cái này, thấy được cái nọ. And so we think we are it. Bắt đầu mình nghĩ là mình giỏi hơn người ta, cái gì mình cũng biết hết. We know everything. Especially when you ask us questions, if we're here sitting here and trying to be the teacher, and you ask us questions, we can't answer your questions. Chẳng hạn như là chúng tôi phải ngồi để giảng pháp với quý vị, xong quý vị hỏi câu hỏi, xong mà hỏi câu hỏi mà 448. Cái hỏi câu hỏi mà tại mình là gọi là vai vế người thầy thành mình, mặc dù mình biết, mình tưởng mình biết, mình phải chế đó, mình trả lời với quý vị. Okay, so what happened is every now and then what we have is sometimes called 正善, lâu lâu bị cái tăng thượng vậy, có nghĩa là mình nghĩ mình ngạo mạn, mình nghĩ mình hơn người ta, mình không có, mình dám nói mình có. Okay, mình không biết mà dám nói mình biết. So what happened is that because of our arrogance, very, very, very common tendency for us Dharma speakers is that even though we don't know, we think we know. So we make claims that are not true. Okay, very dangerous habit. It shortens life. Nói cho biết là quý vị những người mà giảng pháp cẩn thận đó, cái đó làm mạng mình nó cục lại. Because you lie, or because if you don't know, are you lying because you lie? Yeah, you making claims that totally not true. Thành dám nói làm cái chuyện đó, dám nói là mình không thấy, mình dám nói thấy, mình không biết, mình dám nói biết đó. Cái đó là vàng mình cục lại. Isn't that meant to be a special kind of offense? Yes, actually, for the monks and nuns, if they do it on purpose, okay, then they lose their precept substance. However, if they do it out of arrogance, okay, if they purposely do that to try to cheat you out of your money, then they lose their precept substance. Nhưng người tăng á, ni mà thọ cụ túc giới rồi mà cố ý làm như vậy á, okay, thì sẽ mất giới thể. Chẳng hạn như họ không biết, họ nói là tôi không biết gì hết, mà nó tôi thấy con quỷ. They say they don't know anything. They say I saw a ghost, and they can't see a ghost. That is a very grave offense for us. Thành không thấy không thấy con quỷ mà dám nói mình thấy con quỷ, cái đó là cái tội nặng không thể tưởng được. Chúng tôi mất giới thể ngay lập tức. Okay.
Trừ phi, except for when we say it out of arrogance. We think we're so arrogant, we think we really believe we do see it. Okay? That's why it's called chân sàng tăng thường, có nghĩa là vậy. Là tăng thường có nghĩa là mặc dù mình không biết thì mình ngạo quá, cái tâm mình nghĩ, bụng mình tự nghĩ rằng mình biết được, mặc dù mình không biết. Thành mình nói những cái lời đó từ vì cái ngạo mạn, chứ không phải từ vì tham tiền bạc quý vị, là tham cái tâm mình lừa bịp quý vị. So we say untruth, we make these claims out of arrogance instead of trying to cheat you out of your money. It's called chân sàng. Cái đó gọi là tăng thường đó. Is it clear? Okay. If you do it like that, and then you plant the cause for the third kind of untimely death. Thì nếu mà làm những chuyện đó, sư cô à, mình trồng cái nhân để sau đó mình hoành tử thứ ba. Alright? You don't have to be a monk, no. You try to do similar kind of thing in your daily life. You also plant these types of seeds. Okay. Watch out about arrogance. Thành cái ngạo mạn nó hại, ta hại dễ sợ, quý vị đừng có tưởng. Okay. Hai phần khác nhau. And the other one is you oppress and you afflict others. So the Chinese is very precise. Cái chữ Tàu, chữ Việt nó rõ lắm. The translation to English is not that great. Inflation is the oppressing. Actually, the actual exact precise meaning for the causes that you plan for this kind of retribution is actually oppressing. Okay. Thiệt ra cái chữ Tàu nó rõ ràng lắm, pháp Tàu nó rõ ràng lắm. Thứ nhất cái nhân mình trồng để hái cái quả này là mình bức người ta, bức bách người ta. So you press others, you pressure others, you press others, and then you also afflict them. You press them until to the point when they get real afflicted. Thành bức bách người ta, để độ người ta phiền não. Okay? So the Chinese Dharma is very precise. Cái pháp Tàu diễn tả cái pháp đại từ này nó rõ ràng không thể tưởng được. Mình phải bức bách người ta để độ người ta phiền não, tức mình đang trồng cái nhân để mình hoành tử của mình. So in other words, let me restate it in English for you, because it's explained that in Vietnamese. The retribution of this kind of untimely death because you oppress others to the point where they get very afflicted. Then you what you saw. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Okay. Thành cái tăng thượng quả là tại mình thường nó dịch ra tại cái phần cái gì là cái phần mà nó hơi chuyên riêng một tí. Tàu cái gì mình lâu mình đọc con Tàu, cái pháp Tàu nó rõ như vậy, thành mình lười thì mình giảng phần thôi, mình siêng mà giảng thêm phần nữa. Yeah. Okay. The fourth to seventh kind of untimely death. Cái loại hoành tử thứ 4 thứ 7. Number 4, burn living beings. So the causes for the fourth kind is you burn living beings, đốt chúng sanh. The fifth kind is tiêu liệu dỗ chuyện, drown living beings, dìm chết chúng sanh. Thứ 6 là ăn thịt chúng sanh. 6 is eat living beings meat. 7 is to trap living beings. Thứ 7 là đọa chúng sanh. Thứ 8, 8 is a poison. Why do I stop at 7th? Okay, it's a typo. The 8th kind is poison, the mantra is a ghost. Okay.
mình dùng độc dược hoặc là yếm chú để hại người ta. Hoặc thứ 9 là mình đoạt của chúng sanh. So the 9 is you take by force. So the 6 is why we do vegetarian, because why you have to stop me? This is something I don't want to talk too much because a lot of people are still eating meat. So có người hỏi cái thứ 6 là ăn thịt chúng sanh, vì vậy mình mới ăn chay không? Tôi nói hỏi tôi làm chi, tôi tính đi chứ, tại vì có nhiều người còn ăn thịt lắm, tôi không muốn đụng chạm người ta. Phải không Quang Ngân? That's what happens when you eat living being meat. You're shortening your life. Mình ăn thịt á, màng mình nó cụt lại. Okay. Chắc chắn trong tương lai màng mình sẽ nó sẽ cụt, chắc chắn trong tương lai mình sẽ có hoạn tử. For sure in the future you will get a short untimely death. Okay. And this is the nature of our human state. Cái cảnh giới con người nó vậy đó, cái loài người nó vậy đó. Vào cái thế mà what we consider to be normal, actually we are killing ourselves. Cái mình tưởng là cái thông thường cuộc đời mình, ai cũng làm, nên làm đó, là cái mình tự giết mình. We're killing ourselves by eating meat. Khi mình ăn thịt á, là mình đang tự giết mình. Okay, I'm sure that's not what a lot of you want to hear. Tôi chắc chắn quý vị muốn nghe cái này nữa. Mình muốn làm lơ cũng được nè. Thank you. Okay, any questions or disagreements? Precisely. The fact of the matter is that meat tastes good. Thì thật phải nói rằng thịt ăn ngon. Isn't that true? Anyone disagrees? Ai không đồng ý không? See, everyone agrees. Even the vegetarians, the self-proclaimed vegetarians. Ngay mấy người ăn chay cũng không dám giơ tay. You see, the animal meat tastes great. I mean, the variety from all the food in the world is incredible. The meat variety is incredible. Especially in the Asians, they have this they eat anything from the animals. Người Á Đông mình khéo léo lắm, là tất cả những cái bộ phận trong cái cơ thể của con vật mình ăn hết, không muốn phí cái gì hết á. Chẳng hạn như người Huế tụi tôi là thích ăn huyết. Or the Central Vietnamese people like myself, we love to eat animals' blood. You know, excuse me, I'll be very graphic, so you may not want to listen to this. You know, one of the favorites we have in that part of the country is duck blood. Cái bên người Trung biết, người Nam có. Tại tôi nhớ hồi nhỏ tôi thấy cái này nhiều, because I witnessed a lot of this when I was younger in Central Vietnam, in Vietnam. Hồi đó ở Việt Nam còn nhỏ, tôi còn nhớ mấy cảnh này. Là I remember people when friends and relatives come over for a visit. Nhớ hồi xưa mỗi lần có bà con họ hàng sắp tới, yeah, not yet. I tell you when, okay. And then what happened is that we used to have chickens and ducks as domestic animals. Trước nuôi bò, nuôi vịt, nuôi gà trong nhà. Họ hàng tới là bắt đầu sai con chạy đi rượt con vịt. So as soon as the relatives come over, we send a young boy to go and chase after the duck. We catch a duck, okay, bắt được con vịt một cái, đè xuống. Móc cái lôngในcổ này. I witnessed this so often. I saw this. You saw it too? You still remember? How can you forget? Huh? All the time. All the time. Even here
Very heavy obstructions. I never saw that here anymore. Hồi nhỏ mình thấy cái cảnh đó. You see, when I saw that when I was younger, it's a normal thing. That's what adults do. And you cook it up, and all the relatives enjoy it, and you enjoy the meat. So it's a normal part of life. Hồi trước mình sống với đó là cái sung sướng, mình hạnh phúc, tại mình rượt vịt, mình đi rượt vịt được chơi vui, rồi bóc lông nữa, xong cái gỗ nó hở ra, xong rồi have you skin them, you peel off the feathers here, in the next area here, right below the beak, ngay dưới cái cổ nữa, okay, right here you expose the skin, okay, and then you take a knife. Okay, this is yeah, that's right, girls. Okay, and then you take a knife, cứa nó, thấy cứa. So what happens is the duck goes up, and then blood starts spurting out, and then you put a plate underneath. Is it graphic enough for you? You think Dharma lecture is not gory things? Well, think again. You see blood dripping out, and then you collect the blood in the plate, and pretty soon it coagulates. And you drop the rau rum, and you drop herbs, you drop spices, and it's already salted. You don't need to add any salt, by the way. Không cần thêm nước mắm, ông có thêm muối đúng không? Tại máu nó mặn sẵn rồi. Okay, so you add rau rum thôi, xong mình bỏ nhắc tí sữa, and then before you eat, you add a little bit of maybe peanuts, because Vietnamese they cheap, they don't go for things like cashews who too expensive, pistachios too expensive. We eat peanuts. Việt Nam mình đâu có ăn mấy cái loại, bên này ta có hàng pistachio, cashew, mấy cái nấc nó ngon lắm. Tôi có ăn chưa? Chưa hả? Bữa nào tôi gửi cho ăn. Khỏi thắc mắc. Đây mấy loại nấc nó ngon dễ sợ. Việt Nam mình ăn đậu phụng đúng không? So Vietnam we eat only peanuts, but you sprinkle the crushed peanuts on there, and then with the spices, with the herbs, and then before you eat, you take a slice of lemon, you squeeze it, and you eat. It's incredibly tasty. Ngon không cái gì? Nói có thèm không? Huh? Anyone? Gớm. Nghe thầy kể xong gớm chứ ăn nữa. I asked them, anyone feel like eating blood anymore? I said, I'm graphic in that they remember this, and the next time they see that plate of blood that Pauline prepares for them. Làm sao để mà mấy đầu bếp mà đưa cái gì một cái dĩa mà huyết đó ăn nhớ nó từ con ngỗng. You have to admit it's good though. I mean, all these delicacies of the world from meat is incredible. Let's face it. What about in ancient time, very famous Chinese delicacy? Cái này bên Tàu rất là nổi tiếng. Back in Vietnam, we used to envy that. Hồi mà trẻ tôi nghe kể chuyện là tôi cũng thèm dễ sợ lắm. You know, everyone knows about this. Yeah, monkey brains. You put a monkey in a cage, and only the head is exposed, and you take a knife and chop the top of his head off, and then the emperor boy is still alive, and the monkey is shaking and kill. And then the emperor then take a spoon and eats the monkey brain alive. Still fresh, the freshest monkey brains in the country. Do you hear that? Ha. You the one, the new attendees. Có mấy phụ nữ mới lâu lâu mới tới lần, bữa này nói kể để cho nhớ. So definitely meat, you know, the point that what's the point in living? You don't enjoy you take advantage of those pleasures. Thì sao cái cuộc đời mình sống có những cái thú vui đó thông thường đúng không? Ai làm vậy mình cũng chuyện thông thường.
People don't realize that all these customs are designed to shorten our lives. Họ không biết những cái tập tục đó là để cho mình cái cuộc sống mình nó càng ngày nó càng ngắn thêm. Sống cái đó là sống tàn bạo, cho nên tại vô mình mới làm. Yeah. Oh well, any questions about anything else? They actually show the monkey thing on Discovery Channel. Few years back, I saw it. You saw it? Live? Yeah, they broadcast like healthy surfing, people eating over there. But Jimmy, think about this. What about the Frenchmen? What about ông hỏi là ông thấy cái này trong đài truyền hình bên Á Đông lại như vậy. Tôi nói đừng nói Á Đông, mà Á Châu, bên Âu Châu, cái tụi Tây đó ước compatriots. Cái ông the guy back there. Cái ông ước mà cái ông là người Tây mà ông người Tây sao? Biết sao? Nó nuốt con trùng đó. They eat the snails alive. They swallow it alive. You know that? It's supposed to be good for your skin. Yeah, it's excellent for your complexion. Oh, I'm swearing to God. Okay, tôi thề với Chúa Trời đó. Okay, you should know that. As soon as you see me swearing, okay, you better know it's not true. Okay, phải nhớ tập cái thói của em, mỗi lần mình nghe thấy mà tôi thề là đừng có tin tôi đó. Especially when I swear over the Buddhas and my masters and the Bodhisattvas, do not believe me. Okay, and run away from people like that. Why is that? If you're not telling a lie, why do you have to convince me to believe you? Tại sao vậy? Tôi sợ mấy người thề, tại sao? Nếu quý vị không nói sự thật á, tại sao phải thề để tôi làm gì? Muốn tôi tin làm gì? Không nói láo sao mà muốn tôi tin làm gì? Tôi không cần thề, nó không tin thôi, ráng chịu thôi, tuổi gì tôi thề. Tôi thề tại tôi cần quý vị tin tôi mới thề thôi. I only swear over my dead mother's body or my grandmother's soul or the God and the Bodhisattva because I'm telling a lie and I want you to believe it. I need you to believe it. That's why I need to swear. If I tell you the truth all the time, why do you need to swear? Tôi nói thật hoài tội gì tôi thề làm cái gì? Hả? Không tin thôi, ráng chịu chứ đâu phải chuyện của tôi đâu. Hả? See? People, they betray themselves constantly. Bị lòi đuôi ra đều. So that's why I'm telling you, I swear to God. I swear to God. Anyway, I don't know what brought me there. Any questions? I have here. Thì trong cuộc sống con thấy có những đứa trẻ nó sanh ra đời nó còn rất là hồn nhiên, nó trẻ thơ mà tại sao nó lại mất sớm? Mất sớm tại mình vọt từ nó. Cái đó là kiếp trước sao cô biết được? Kiếp trước những cái nhân này là mình tạo ra rồi thì mình phải đợi trả quả thôi chứ mình đâu có né được. Đa phần là kiếp này. So how come we have infants, children who are born and die young? I say that's from prior lives karma, not necessarily on this one. Any other questions? .450. Moreover, Ananda, King Yama keeps track of the karmic records of all the inhabitants of the world. If there are beings who are not filial to their parents, who commit the 5 rebellious acts, who revile the triple jewel, who destroy the laws of the country, or who violate the precept of truthfulness, then Yama, the Dharma king, examines and punishes them according to the severity of their offenses. Therefore, I encourage people to light lamps and make banners to liberate beings and cultivate blessings so that they can overcome suffering and peril and forestall all disasters. Okay. Lại nữa, A Nan, vua Diêm Ma kia là chủ lãnh ghi chép sổ bộ, tên tuổi tội phước trong thế gian. Nếu có chứng hữu tình nào ăn ở bất hiếu, ngũ nghịch,
hủy nhục ngôi tam bảo, phá hoại phép vua tôi, hủy phạm điều cấm giới. Thì vua Diêm Ma, Pháp Vương tùy tội nặng nhẹ mà hành phạt. Vì thế ta khuyên chúng hữu tình nên thắp đèn làm phan, phóng sanh tu phước, khiến khỏi được các khổ ách, khỏi gặp những tai nạn. The English translation is not very good. Like the truth, the precept and truthfulness here. Cái phần mà tiếng Anh nó dịch nó hơi lủng củng một tí. Because the precept of truthfulness here from Chinese is not really that. The Chinese saying that 毁于信戒. 毁 meaning destroy. 于 is act. Sin is faith. 戒 is precept. So you destroy the faith precept. Okay, it's really not truthfulness. Okay, you destroy the trust. Okay. So truthfulness is actually an outer layer. Actually, this has to deal with the trust. There are many reasons why we destroy the trust. Okay. Not number one reason, most primary reason is truthfulness. When you tell lies, that's when you lose the trust. You fail you destroy people's trust. So that's a real reason for that. All right. So this is why when this morning I talked about the people who learn this thing here. It's not the in the future. I really encourage people who cultivate to learn Chinese. Because Chinese is by far the most accurate. Hồi sáng mình nói chuyện ngôn ngữ, tu hành cái ngôn ngữ đó, cái ngôn ngữ. I'm not horribly worried about the way that you explain yourself. I'm more worried. First thing is I'm more worried about you able to understand the Dharma precisely, what the Dharma is telling us. Because the Chinese Mahayana text is extremely accurate. Thành ra cái vấn đề mà giảng pháp nó không quan trọng. Trước khi muốn giảng pháp mình phải hiểu cái pháp phải đã. Hiểu cái pháp rõ ràng rồi thì lúc đó mình giảng mới được. Thành ra muốn hiểu cái pháp rõ ràng phải học tiếng Tàu mới hiểu rõ được. Okay. Thành ra người trong tương lai mà muốn tu phải học tiếng Tàu. So in the future, when we have large facilities and Sunday schools and so on, my intention is to have Chinese classes. Thành trong tương lai khi mà cái chùa có chỗ rộng hơn tí, có phương tiện thì sẽ có dạy tiếng Tàu. Because I happen to believe the Chinese text is the best. Thành ra cái kinh điển tiếng Tàu là rõ ràng nhất, tốt nhất. Okay. Người Việt Nam mình dịch ra, lần tôi dịch cũng dở nè. Hủy phạm, nó phải cấm nha, cấm đâu phải là tín đâu. Okay. Hủy phạm cái tín giới chứ không phải điều cấm giới. Cái phần này nè là hủy phạm tín giới chứ không phải là điều cấm giới. Việt Nam dịch cũng trật. This is my mistake. Okay, I'm not blaming anyone. It's my translation is inaccurate. Okay. There is a personality down there. Có một cái nhân vật ở dưới đó, ở dưới cái thế giới dưới á, down there, where we live. Ngay ở dưới mình ở này. This is where we live in the southern continent. Okay. Jambudvipa, cái chim châu Diêm Phù này mình ở đây á. Thì ngay dưới châu mình á, ông Diêm Vương ở dưới. There is a guy who is working downstairs. Có một cái ông Diêm Vương, ông đang làm việc ở dưới. He's in charge of all the world name records. Thế gian danh sách là ông ghi sổ hết. Okay. And he's in charge of the triple realm living beings who have not yet ended their afflictions. Những cái người nào trong cái tam thế này mà chưa đoạn phiền não,
đều bị ông kiểm soát hết. Anyone who has not ended your afflictions, okay, that means that he still has influence over you. Okay. So, for example, let's say you cultivate, including those people of the Taoist dharmas or the Hindu dharmas. Chẳng hạn như những người mà đi tu theo pháp Đạo Tiên, hoặc là pháp yoga, hoặc là pháp tuổi Ấn Độ, thì vẫn bị ảnh hưởng. So, for example, a bhikshu cultivated samadhi and at life end was born the fourth dhyana heaven, and give rise to a slandering mind, and he fell to the hells. Thành một cái ông tỳ kheo đó tu thiền, tu pháp thiền, rồi khi mà chết tại cái thiền định cao, thành được sinh vào cái cõi tứ thiền, rồi sanh một cái tư tưởng ngạo mạn, gọi là phỉ báng tam bảo. Thành sau đó sống trong cái tứ thiền trong một thời gian thì cuối cùng cũng rớt xuống địa ngục, như là trong cái nhân đó, because of the giving rise to a slandering thought of the triple jewel. He created the seed to fall. So when his blessings in the heavens ended, he fell. Okay. Thành khi mà hưởng cái phước trên trời xong rồi á, thì phải đọa địa ngục. Now this particular King Yama here keeps track of all the good and evil that we do, that we created. Ông Diêm Vương này á, là ông biết được hết tất cả những cái nghiệp mình tạo ra, hoặc tốt hoặc xấu. Okay. So for example, this lifespan here text all the evil you've done, I mean all the good you've done. Những cái ông này, cuộc đời ông này, ông ca sĩ này, cuộc đời này những cái gì mà xấu, không, cái gì tốt ông làm á, thì he knows it. It's been recorded. And so when you die, you go and you have to go see him. Okay, most likely you have to go to see him. Khi mình chết á, chắc ông sẽ phải cần gặp Diêm Vương, thì Diêm Vương dỡ cái sổ đó ra. So he looks at this record here and says, okay, based on this record here, this is where you're going to go next. Because he takes a tally of all these things and says, because of this out of imbalance, overall, this is why you should go next to undergo retribution. Okay. Thành ra ông nhìn cái sổ đó, ông quyết định trong nói tóm chung lại thì nếu như mà ác nhiều thì phải rớt, tốt thì mình được bậc thăng, mình sinh quả tốt. Okay. Nothing ever slips through the crack. Không có sót cái gì hết. Quý vị đừng tưởng là don't think that just because you can keep away from your wife doesn't mean that no one knows about it. Đừng có nghĩ là mình giấu chồng là không ai biết. Okay. Giấu chồng, you know the husband giấu chồng cũng biết, Diêm Vương cũng biết như thường. So even if the wife doesn't know, King Yama still knows about it. Okay, Jimmy? You can outsmart your wife, you can outsmart your teacher, but you cannot outsmart King Yama. Có thể bịp vợ được, có thể bịp chồng được, có thể bịp thầy được, nhưng để bịp Kim Vương là không được á. Trước sau phải trả cái quả đó. Làm bậy là phải trả. Okay? Not every one of us get to see King Yama. Không phải ai phải gặp Diêm Vương đâu. One particular kind of person who does not have to meet King Yama is who? Một cái người, ví dụ một người không cần gặp cái King Diêm Vương là ai? This person. Người này nè, cái người đã đoạn cái phiền não rồi thì không cần gặp Diêm Vương nữa.
Những người nào vẫn còn phiền não mới phải gặp Diêm Vương. Okay. Tại vì những người còn phiền não là vẫn bị Diêm Vương cai quản như thường. Because if you still have affliction, you still under the jurisdiction of King Yama. If you have ended your afflictions, then you are beyond the control of King Yama. Một khi quý vị đoạn phiền não thì Diêm Vương không có quyền gì với quý vị nữa. What's another word for the person who has ended affliction? Một cái gọi người hả? A-la-hán. Fourth stage A-hán. Third stage still are under jurisdiction of King Yama. Tám quả A-la-hán vẫn bị Diêm Vương quản trị như thường. Tứ quả mới thoát được. Đừng tưởng A-la-hán ngon nè. Okay. It's not that easy. Ông Diêm Vương này, ông quyền lực ông lớn dễ sợ lắm. King Yama is incredibly powerful, folks. He's not a guy you wanna cross. Ông vua này đừng có chọc ổng, phiền lắm. Ông nhớ gì ông nhớ hết. He remembers everything, especially when you make fun of him. Nhất là khi mình chọc quê ổng nhớ suốt đời. Không bao giờ ông quên cái này. Okay. Any other questions? Tứ quả trở lên. Vẫn còn. Vẫn còn phiền não chứ sao mà thoát được. Ta nói là trong ta nói không còn phiền não thì ra cái đó là phiền não đầy. Không còn nhiều phiền não như mình, nhưng phiền não vẫn đầy. She says at the first stage Arhat, say they ended affliction. I said, no, it's not true. They ended a lot of afflictions as compared to us mortals. Confused people. The kind of affliction they have is a lot less than ours. But they still have a lot of afflictions, trust me. Phiền não không nhiều lắm, nhiều không thể tưởng được. Nhưng điều họ khác loại phiền não mình thôi. Yes. How did he get rid of your affliction? No, how did he get his position as King Yama? How he got his position as King Yama? Would you like to apply or what? No, I just want to know like the history, like how did he get that position? Hỏi làm sao mà thành Kim Diêm Vương? Does anyone know? Ai biết không? She only shows up like once in a blue when he asks me a question like that. It has nothing to do with between Master Sutra or Mahayana. She only knows about how he got there. Isn't he in Bodhisattva? Then he bowed to help living beings or something like that? I explained that later on in Earth Sutra. I explained. I have a slide in our Earth Sutra that explains that how he got to be there. Actually, kinh Địa Tạng tôi mới giảng cái phần này, tại vì because Earth Sutra has to deal with King Yama. That's why we explain the origin of King Yama so that to help Earth Store's job a little bit. Tại Địa Tạng là phải đối phó với Diêm Vương mà. Thành cái kinh đó mình phải giảng rõ về Diêm Vương một tí. Đại khái là Diêm Vương là tại vì ông lập cái nguyện đó, là ông trả thù người ta. He made a vow to take revenge on the people who tortured him. Lúc mà ông làm người á, ông bị người ta hại, phải làm nhục, thành ra ông lập cái nguyện nói là tôi sẽ muốn làm Diêm Vương khi mà mấy người hại tôi đó chết đó, để tôi phán người ta. I sort of hinted that mình nói bỏ nhỏ cái gì trước. So I sort of hinted that to you earlier. I said, remember, don't want to offend him. This guy here, before he died, he made a vow. I want to become that kind of person, that kind of responsibility, so that I can then have a chance to pass judgment on these people who harm me. And that's how he got there.
That's the first reason. Lý do đầu tiên ông bạn làm Diêm Vương vì vậy. Okay. Does it help, Jenny? Is it just that one person, or does it change? It has lots of them. There are lots of king Yama. Yeah. There are many king Yama. Each world has a king Yama. Mỗi cái thế giới nó có một ông Diêm Vương. Một cái Phật đồ có Diêm Vương. Except for the Buddha land. Trừ ra mấy cái tịnh độ thôi. So the animal realm has their own king Yama? No, only the house. King Yama is a hell resident. You need to have a house. Mấy cái thế giới mà có địa ngục á mới cần Diêm Vương. Okay. So this relates pertains to the country, the world that has a house. Okay, that's where he resides. Okay. Any other questions? So now that Jenny knows, she can bring forth a vow and become King Yama and go down to the house. Bây giờ Jenny biết rồi, có thể lập nguyện để mà đi xuống địa ngục đi. Okay. 5 rebellious offenses, 5 rebellious acts, cái ngũ nghịch. Reminder, folks, be careful here. Don't kill your father, don't kill your mother, don't kill your teaching monk. Đừng có giết cha, đừng có giết mẹ, đừng có giết thầy. Do not shed the Buddha's blood. Đừng có làm thân Phật chảy máu. Okay. Do not destroy the harmony of Sangha. Đừng có phá cái hòa hợp của tăng đoàn. Be very careful. You're around the temple, don't do anything to create discord in the Sangha. Ở trong chùa, chú ý đừng có làm cái gì để tạo cái sự bất hòa giữa của tăng đoàn. Okay? Be careful. Extremely careful, because the one thing here brings a lot of heartaches for you down the road. Không cẩn thận mấy chuyện nhỏ như vậy thôi, trong tương lai cái quả nặng lắm, cái nghiệp nó trả nặng như vậy. Okay. Any other question? Ê, Từ Ngân lâu ngày quá, tưởng chết rồi chứ. I thought she passed away already. Oops. Supposed to say glad to see you. Not supposed to say I thought you passed away. Okay. Now, when Confucius wisdom, ông Khổng Tử, ông dạy, he says about on the superior man, những cái trượng phu á, thì có 3 cái loại sợ trời, sợ đại nhân, với sợ thánh nhân. They're afraid of heavenly mandate. They're afraid of great men, and they're afraid of the sage's words. That's what superior men are afraid of. Only have 3 kinds of fears. They fear nothing else. Những người đại trượng phu chỉ sợ có 3 cái loại sợ thôi, không sợ gì. Không sợ sét, không có sợ sấm. Okay. They're not afraid of the thunder. They're not afraid of the king. They're afraid of the heavenly mandate. Why is that? Because they realize that heaven still watches over them. Họ biết rằng họ sợ trời là tại vì những trời vẫn nhìn và vẫn quan sát thấy họ được. Okay, we may not be able to see them, the great, the superior man, but the heavens can see them. Mặc dầu họ có thể bịp người được, bịp người đời được, nhưng để họ không thể nào bịp trời được. Họ phải biết sợ trời. Trời có ra luật, phải biết theo cái luật của trời. So, what is the heavenly mandate? Luật của trời là gì? Nếu phạm cái luật trời đó, trời có quyền đánh chết đó nha. If you violate this heavenly mandate, they can kill you. By the way. So what is his heavenly mandate? Hey Jack, what is heavenly mandate? I ask a Taoist for a change. Hỏi mọi người theo đạo giáo thì nói sao? What's heavenly mandate? Ai biết không? Trong lúc đó ông Biên trả lời. No one knows.
All you cultivators don't know what the heavenly mandate is. How can you cultivate? You don't know what the heavenly mandate is. Okay, so what are the wrong things? Ông trả lời rằng nếu làm trật á, làm nghịch á, làm lỗi á, thì sẽ bị trời phạt. Tôi hỏi là lỗi gì? Cái gì gọi là lỗi? What is the heavenly? What is the offense? Biết không? Từ môn có biết luật trời là gì không? Nghe được không? Được không? Biết trời á, cái luật của trời là gì biết không? Tại vì ở đây mà không theo luật trời, không tuân luật trời, trời đánh mình chết á, thủ quyền đánh mình chết á. Cái đó it's a fact, it's well known in Chinese. Okay, bên ông Tuyên Hóa ông kể chuyện á, because Master Shen Hoa, I don't know you guys remember this, you are followers of Master Shen Hoa. He recounted a story of a guy, thầy Tuyên Hóa thầy kể rằng in Tàu á, in China back then, there is a guy, a rice merchant. Có một người bán gạo bên Tàu á, ông bán gạo ông giàu dễ sợ. He became very very rich, like filthy rich. Bán gạo thôi mà giàu không thể tưởng được. Tại sao vậy? Tại ông gian. See, he used to sell rices to the villagers who are kind of, quote, excuse me, because this is what he uses, stupid. Okay. Mấy người mà hồi xưa mà ở bên Tàu họ bán gạo cho mấy cái làng quê đó, người ta gọi là chất phát đó mà. Remember? Chất phát this morning. Okay. The English translation is kind of stupid. Kind of stupid. Chất phát. So what happened is when he sells some rice, either he would wet the rice, or he used a wrong scale, like a tip, a bad scale, or more commonly he would wet the rice so that when he weighs the rice, it's heavier than it really is. That's how he makes his filthy profits. Từ xưa là thay vì bán gạo trước khi bán gạo, ông ngâm nước một tí gạo trong tí xíu nước để cho nó khô lại, thì cái gạo nó nặng hơn. Thì khi bán gạo á thì mình cân cái cân nó nặng hơn. Là vì ông lời dễ sợ, ông lời không thể tưởng được. Ok, hiểu không quản biết làm giàu chưa? So he became filthy rich, and so he was ripping off all these stupid villagers. Bán gạo mấy cái vùng thôn quê không, giàu không thể tưởng được, bịt người ta. And one day they found him dead by the wayside, by the roadside, struck by lightning. Một ngày kia người ta khám phá ra ông bị sét đánh chết ngay bên cạnh bờ đường. Okay, and lightning struck him and burned the back, struck him on his back and burned his back, and it has some kind of Chinese words that no one can understand, some kind of Chinese scribblings. Lúc mà sét đánh lưng ông, cái áo đánh ở lưng á, cái áo nó cháy ra, nó lòi ra có cái chữ giống như chữ Tàu mà nó đọc ra không được. Okay, so they were scratching their heads. They said, "What is the message? What is this reason here?" Thế người ta thắc mắc hoài. Then one man, since people couldn't figure it out, one man took a pen and drew a line at the center of his back. Cái một kia người kia thông minh lắm, ta lấy cái viết, ta gạch một cái đường ngay giữa cái lưng ông á. And that's when all the scribbling came make sense. What's missing is that line in the middle. Mà thấy được những cái lời chữ Tàu là gì? Nói rằng cái người này á là đại ác, thành bị trời đánh chết. It says that this man is very evil. He has been punished to death by heaven. It is a fact that this is a Chinese wisdom, by the way, that heaven, when heaven is unhappy with us, they can use lightning to strike us and kill us. Thành bên người Tàu, Bắc Tư Môn là người gì? Việt Nam là người Tàu. Cái bà kia, cái bà sau kìa,
Bà mới tới à? Người Việt hả? Không hiểu hả? Không hiểu tiếng Tàu. Ok. Thì cái người Tàu, cái chứ thì người Tàu phải biết rằng Việt Nam mình không có cái này nghe. Người Tàu không biết. Người Tàu tin rằng là nếu như mình ở ác á, trời có thể dùng sét đánh mình chết. Người Tàu biết cái đó, người ta không tin vậy đó. Người Tàu tin vậy đó. It is a fact. Tin không? Có hả? Trời đánh bữa ăn, có trời đánh chứ có tin. Oh, that's right. I take it back. The Vietnamese also have that. Because Kim reminded me, the Vietnamese has a saying. It says, even when heaven strikes, they wait until you're done eating. So actually, Vietnamese do also believe that heaven can strike with lightning to kill you, to punish you. So if you keep eating, so if you have to keep on eating, you're very evil. Eat a lot. Thằng nói nếu mình ác là mình lo ăn ngày đêm không để phòng ngừa. Okay. So anyway, so it is a fact that this is why the superior men, according to Confucius, they realize that they're under the strict observation of the heavens, so they cannot violate heaven's mandate. Tại người thường đại trượng phu, theo Khổng Tử nói, người ta đại trượng phu có trí huệ là người ta phải biết sợ trời. Okay. So chờ cái luật của trời. So what is the heavenly mandate? Can you guess what it is right now? Heavenly mandate simply is, thou shall not do evil. Không được làm ác, nên làm thiện. You should do good. Don't do evil, do good. Okay. That's how they got to be up there. Người trời sinh được gọi là tu thập thiện, thành phải làm thiện. Okay. Làm ác là đi ngược lại cái luật của trời, là trời của quyền phạt. Nhưng người ác là sẽ bị đánh chết, có thể bị đánh chết. Okay. So if you do evil, the lightning can punish you. The heavens can punish you and take your life away. So the spirit men are aware of that. They are afraid of great men. Những người đại trượng phu ta sợ những cái đại nhân. Tại sao vậy? Why are they afraid of these great men? Sợ đại nhân, những người đại nhân coi thường mình. Disapprove of us. What's that? What does it mean? Disapprove tiếng Việt. Không chấp nhận. Sợ những đại nhân không chấp nhận mình. Đó là thất bại lớn nhất của họ, cuộc đời họ là bị những không được vào hàng của người đại nhân. So the fear is that they are not good enough to be accepted amongst the great men. That's a big fear of theirs. Okay? Sợ không được chấp nhận vào cái hàng đó. And then number 3 is the sage's word. Cái thứ ba là cái thánh nhân, cái lời của thánh nhân. What does it mean? Đó nghĩa là gì? Có nghĩa là mình không có đủ sức để mà sống theo, tu theo những cái lời thánh nhân dạy. They're afraid they don't measure up to the sage's teachings. Big fear of theirs. Okay? 3 cautions. Cùng Khổng Tử còn khuyên 3 cái nữa, 3 cái cẩn thận. When young, be cautious about form. When your blood and your chi are not yet mature. Lúc còn trẻ phải cẩn thận về cái sắc. Lúc mà cái máu huyết mình với là cái khí mình nó chưa sung túc, nó chưa đầy đủ thì phải để ý cái sắc. What does it mean in other words? Có nghĩa là sao? Anyone? Có ai biết không? cautiously opposite sex. Yeah. You heard it last year, didn't you? Ông nói tôi giảng rồi. When you're younger, when you are not mature yet, you have to stay away from sex. Okay. Lúc còn trẻ phải né cái chuyện tình dục. Okay. Ta hại mình dễ sợ, ta hại mình không thể tưởng được. And you know nowadays that's why you know
the decline begins nowadays in this modern times with kids nowadays. They start hurting themselves immediately. Cái thời mạt Pháp này như vậy, thời văn minh như vậy, người trẻ cái xứ này bây giờ chưa tới tuổi đã bắt đầu làm chuyện bậy bạ rồi, là tự hại ngay từ trẻ. Thế nghiệp nó nặng dễ sợ. Okay. You know, in my when I came to this country back then in 20 years ago, 20 năm trước, 30 năm trước khi tôi tới đây, you know, the children still look like children. Hồi trước á, để ý thấy con nít nó còn thấy con nít. Nowadays, at the age of like 12, 11, they're fully formed already. You notice that? Yeah. Có vị để ý, hồi đó tôi thấy mấy đứa con nít nó bằng gọi cái dáng của con nít. Bây giờ khoảng chừng 11 tuổi, 10 tuổi, 11 tuổi là bắt đầu người nó eo ách tùm lum tà la, nó nở nang tùm lum tà la, là như vậy rồi. Làm sao nó chịu đựng nổi? How can they resist? You know, you watch TV and you see all these people kissing and glorifying sex and sensual pleasures, and they look at their friends and they are just a mini version of that movie pictures, the TV pictures. Okay, so it's very, very scary thing, and also anyway, I don't want to go too far there because. Okay, so be careful. This is what we need to teach our children. Be careful about that. Wait, there's no rush on that. Okay. Tại vì phải dạy cho những người trẻ thì thế đời này là phải nói là phải đợi, đừng hấp tấp những cái chuyện đó. Okay. I don't think any of them is waiting anymore. I think it's so widespread. Thời buổi này chắc không ai đợi nữa, không ai đợi tuổi trưởng thành nữa. Rarely do I hear of anyone like that. Including those those who have those promise rings of what is it? Those conservative majority. What they have? What is it? Yeah, I know what. You know what I'm talking about? Yeah. They get together on these with the rock band, and then they sing and they praise the Lord, and then they put on a ring that I take an oath to keep myself until I marry. Okay. Quý vị nghe cái show bên em. Cái xứ này có nghe hả? Sao hay dữ hả? She follows the news as well. She knows about these things. Mà biết là trong phần lớn tụi nó đều phá cái lời đề thề đó. Hơn 80% nó phá. Nó lập một cái là nổi trong một năm nó phá ra ngay. They break that vow within a year of making that vow within a year. How do you know that? They surveyed on it. Yeah, they surveyed and they said. At least you kept it for a year. Within a year, they break it. All 80% of them break it within a year. Probably only in some religious communities where children still act like children, like the Mennonites or the Irish. Yeah. But, Yeah. you know. But then they marry young. They marry when they're 16 or something. Do they? Oh yeah. Especially those communities where like they're I can't name any names, but they do marry pretty young. Right. 16, 15, so men can have many wives. So they do marry, even the young ones, they get married. And so. Yeah, that's not the official church. That's just weirdos. There's a lot of them, but they're not. What about you? You become a Muslim, text if that bothers you. Muslim is okay to have 4. And then you blow yourself up and you get 74. Ông nói thì hồi tôi nói bên ông cử nữ với tôi nói không thích mấy cái giáo mấy cái tôn giáo ở đây thì qua bên theo Hồi giáo cho phép có 4 vợ, sư cô biết không? Có vợ chứ không có chồng nữa nha, 4 vợ chứ còn đừng 1 chồng thôi nha, đừng tưởng bợ. Xong rồi nếu như mà mình lập công với Đức Chúa thì mình đi tự tử, mình thuận nổ bom tự tử thì mình chết mình được 74 người phụ nữ. Heaven. Anyway, so be careful about form when young. When you mature, you be cautious of fighting. Lúc mà lớn lên á thì phải cẩn thận, đừng có đấu. Okay.
And when you old, you're cautious of obtaining. Lúc mà già thì đừng có lấy. Okay. Any questions? Yeah. Why you skip one? Hỏi bắt ngay một cái tội dại ai này khờ tới dám hỏi bị bắt ngay tức. I said I caught her immediately. I said she asked about the one old. I said why did you skip mature? Tại sao nhảy mature vậy? Okay. So, cái obtaining, what is obtaining? Obtaining is your possession. Be careful of possessions. All possessions. Is you don't. Accumulating or is it? Is that accumulating or is it? Obtaining. Yeah. Possessions. Possession is things. Obtaining is your act of acquiring things. Be careful of that. So even before it becomes your possession, your act of obtaining is dangerous. The Chinese wisdom is like that even. See, we, the English, look at it as possessions. The Chinese look at it as obtaining. See that text? The Chinese, the depth of Chinese wisdom, the act of obtaining is danger. That's the danger there. You're creating dangers. You're bringing dangers to yourself. Thấy cái chi hệ người Tàu hay vậy sao? Người Tây phương á, ta nhìn đó là của cải, đúng không? Thành khi đọc cái này người ta không hiểu. Những người mà theo Tây phương á, theo cái truyền cái giáo dục Tây phương, ta nhìn cái này là cái đất này có tên là đất á, được là người ta không hiểu. Chứ còn người Tàu mình nói về chẳng hạn như của cải, ta hiểu ngay lập tức. Việc người Tàu nói rằng cái hành động mà làm để lấy làm của mình á, cái hành động đó nó tạo cho mình cái tai hại cho mình khi mình già, khi mình lớn tuổi. Dễ thờ không? Okay. Any other question? Yes. What age groups would you consider young, mature, old? Good question. Trẻ, đứng tuổi với là già là lúc nào? Okay. Young, I say below 20. Trẻ là dưới 20. But since the kids can't wait much longer, wait at least until you're 18. Okay. Out of the house. Dưới 20 đều thời buổi văn minh là chắc ít nhất tụi trẻ bắt nó đợi 20, chắc nó đợi nổi ít nhất đợi tới 18 tuổi. Okay. Mature, I go to old, I jump to old, then would settle mature, right? Nhảy qua già đi, you're talking about 60s, I say. Wouldn't you agree? But he's too close. 60-year-old. Yeah, it's too late. You just go down here. It's hopeless. Not quite. Not quite? Okay. I'm not going to fight. I'm still mature. Mature is the longest. Ông đồng ý. Tôi nói già là 60 tuổi, già là về hưu rồi, nghĩa là vô ích rồi, vô vọng rồi. Ông không đồng ý. Tôi nói không đồng ý không sao, tôi không có đấu, tôi vẫn còn đứng tuổi. Okay, did that help? Okay. Any other questions? How come I don't explain So I did explain to you the causes, right? It's the important thing I wanted, the message there in the section there, the prior section. I wanted to make sure that you understand that our karmas do create consequence this very lifetime. Okay. But nhớ lại, I forgot when I was preparation. I don't know which form I chose to present it to you, so I forgot.
basically the message there, this untimely death is to remember that there is a consequence right now. Phải nhớ là cái hoành tử này nhắc mình biết là cái nghiệp của mình nó tạo cái quả ngay bây giờ, đừng có tưởng không chạy đâu được hết. There is an anecdote in the left home Vinaya, trong cái kinh luật của bên người xuất gia đó, có kể một cái chuyện này. There is a Swami, có một người sa di đó tu với ông thầy một thời gian lâu, tu sa di tu một thời gian. Cái ngày kia ông thầy nói người sa di nói, thôi bữa nay con đi về thăm gia đình đi. So one day his master told the Swami here, you should go home and see your family. Swami said, see family? You know? Oh, too bad. I was doing the Danny Sung's imitation. He's not here. Is he online? His mother kind of mẹ nó đuổi đi ngủ. Good for him. So anyway, see, the Swami says, I'm a left home person. Am I not supposed not to go home anymore? Ông sa di hỏi, ủa, hình như trong thầy dạy con là khi mình làm sa di là không được liên lạc với gia đình nữa. Bây giờ sao để con về nhà? Tại người sa di, mấy người đi xuất gia đó, tu cạo đầu một cái là thường họ được khuyên là không nên liên lạc với người gia đình nữa. And you ask her, now it's okay, and you go back to see the family, and the sons and the grandsons and so on. Người cụ túc giới có được miễn như phải sư cô. Mình là xuất gia, mình miễn không? Mình về thăm nhà tỉnh bơ đâu sao? Nhưng người sa di làm đâu cho khuyên người ta. Hả? Sư cô có về thăm nhà hả? Tôi ngày nào tôi về nhà hết, sư cô biết không? She said like she only sees her family once a year. I said I see my go back to my family every day. Okay, so that's why I make sure you understand. But the novice monks, they're not supposed to have communications with the family. Nhưng người mới xuất gia đó, thường tới khuyên không nên liên lạc với gia đình nữa. Okay. Đằng này ông thầy nói thôi con về thăm nhà đi con. Ông ngạc nhiên, ủa thầy mới thầy dạy con, lúc trước thầy dạy con là không được liên lạc, nên bây giờ thầy biểu con về nhà thăm luôn, đừng nói chuyện liên lạc nữa. He said, so you taught me not to have communication with my family. Now you tell me to actually go home and pay them a visit. Why is that, Master? Hỏi tại sao thưa sư phụ? Thầy nói con sắp chết rồi, về thăm nhà lần cuối đi con. Master said, yeah, your time is up. You don't have much time left. Go home and pay and say goodbye to your family. And hurry back. Về thăm đi. Thăm xong rồi trở lại gấp nghe chưa? So the Swami went home. She walked home. Ông đi bộ về. Đời xưa không có ngựa, không có gì hết. Nhà xuất gia này thành nhà nghèo chỉ đi bộ thôi. So he walked home and he crossed the river. Đi ngang cái sông. Okay? He crossed a small stream, đi ngang cái dòng sông nhỏ nhỏ, không để ý thấy, ủa nhưng có cái tổ kiến nó bị nước nó cuốn đi. He noticed there is an ant nest being floating on the water. So he took a tree branch, he broke a tree branch, and get the ant nest on the shore. Okay. Lấy một cái cành cây khều cái ổ kiến đó để trên cái bờ. And he went on and saw his family and his mother cooked for the relatives. Về nhà thăm mẹ, thăm gia đình, xong mẹ mới thọc tiết cho bà con tới ăn. Make sure Jenny hears that. Xong rồi trở về lại gặp thầy. So he came back to the temple and Master says, what took you so long? Hỏi sao mày đi lâu như vậy?
So Master, I just heard. I said, go back to work. Go ahead. There's a lot of work. You need to go back and don't goof off. Mày trở về làm việc lại đi. Đừng có lười biếng hết trơn. But Master, I don't have much time left. Can you take it easy on me? Not anymore. Ông thầy hỏi, thưa sư phụ, con sắp chết rồi, thầy nương tay cho con, nếu con đâu còn bao nhiêu là bắt con làm gì tội. Nó không có đâu, mày không có chuyện đó nữa, mà lo làm việc đi. Tại sao vậy? Tại vì mày hết chết yểu rồi. He said, the Master informed him that he is no longer is about to die. How come? He saved his ant's nest and that extended his life. Cứu một cái ổ kiến đó không á, vì vậy mới được sống thêm. But if he ate the duck's blood, that's it, it's wiped out, right? Only the relatives. I see you didn't hear me right. Bắt lẻ tôi. Tôi kỹ lắm mà. Trước khi tôi nói the relatives, remember that? I said the relatives. Bắt bẻ tôi. Ông nói là nếu như mà ăn huyết á, thì đã xóa. Tôi nói rõ ràng á, trước khi tôi nói tiếng Anh tôi nói là mẹ nó cắt tiết để cho bà con ăn. You know this, I stopped. I was about to say he, but then tôi sắp nói là cắt tiết cho ổn, bà con ăn. Mày bị bắt. Okay, any other question? See, that's why when you know all the be careful about the deeds you do because it affects your lifespan. Không chơi là cái chuyện cái luật mình dạy như sơ người ta không để ý chứ cái đó nó có liên quan đến cái hoành tử đó, mà trong luật giới luật không giảng rõ. Okay, we are on 456. At that time, 12 great Yaksha generals were present in the assembly. There were General Kumbhira, General Vashra, General Mihara, General Andira, General Anila, General Sandira, General Indra, General Pashra, General Mukara, General Kinara, General Katura, and General Vikararala. These 12 great Yaksha generals, each with a retinue of 7,000 Yakshas, simultaneously raised their voices and addressed the Buddha. Who honored one today by relying on the Buddha's awesome power, were able to hear the name of the world-honored one, Medicine Master Vidura Life Tathagata. As a result, we were no longer afraid of the evil destinies. All of us are of one mind to take refuge with the Buddha, the Dharma and the Sangha to the end of our lives. Lúc bây giờ trong hàng đại chúng có 12 vị dược xoa đại tướng đều ngồi trong hội như Cung Tỳ La đại tướng, Phạt Chiết La đại tướng, Mê Suý La đại tướng, An Đề La đại tướng, Ác Nệ La đại tướng, Sang Đệ La đại tướng, Nhân Đạt La đại tướng, Ba Di La đại tướng, Ma Hổ La đại tướng, Trơn Đạt La đại tướng, Chiêu Đô La đại tướng, Chiêu Đô La đại tướng, Tỳ Yết La đại tướng. 12 vị đại tướng này mỗi vị đều có 7.000 dược xoa làm kiến thuộc đồng cất tiếng bạch Phật rằng: Bạch Đức Thế Tôn, hôm nay chúng con nhờ oai lực của Phật mà được nghe danh hiệu của Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai, không còn tâm sợ sệt trong các đường ác thú nữa. Chúng tôi đồng nhau đồng một lòng trọn đời quy y Phật, Pháp và Tăng. Bốn cái 12 cái vị dược xoa đại tướng này, the 12 Yaksha generals. Okay. Their purpose is to seek the medicine master's Vidura light, Tathagata's wisdom from above, to help cross over living beings' sufferings below. Cái nguyện vọng của họ, mấy cái 12 đại tướng này là muốn cầu cái trí huệ, đức huệ của Dược Sư Như Lai ở phía trên để giúp cho họ cứu chúng sanh, cái khổ chúng sanh ở dưới.
They are mindful of the Buddha's kindness and wish to repay it. Mấy ông đại tướng này á, ông nhớ cái ơn của Phật, thành muốn trả cái ơn đó. And they never forget. And to repay the kindness, they also understand to repay the Buddha's kindness. Họ cũng hiểu rằng á, muốn trả cái ơn Phật đó là không bao giờ quên rằng là họ phải luôn luôn làm lợi cho chúng sanh, đem cho họ cái an lạc vào tâm. So to repay the Buddha's kindness, they should never forget to always benefit living beings and bring peace and happiness and bliss to the living beings' mind. Okay, who are these Yaksha generals? Yakshas are part of the Eightfold Division. Dạ xoa là trong bát bộ. They are Dharma protectors. Những người này là hộ pháp. The Yakshas are very terrifying appearance. Những người dạ xoa trông dễ sợ lắm, trông hung hăng dễ sợ lắm. They tend to manifest the appearance of anger. Những cái người dạ xoa, những cái người tướng dạ xoa này thường hiện ra cái tướng phẫn nộ. So for example, it's not the common in Chinese images. Bên cái phía người Trung Hoa, những cái hình tượng ít khi thấy cái tướng phẫn nộ. But when you go to the Tibetan area, nhưng về phía Tây Tạng á, có nhiều cái tượng nó có vẻ nhăn mặt, nó cau có, mặt hung tợn dễ sợ đó. Okay. Và có vẻ như là rất là giận. Đó là những Bồ Tát nó hiện cái thể tướng giận như vậy. So these are people who appear to be angry, okay, to instill fear in us. Những người họ tạo cái tướng giận như vậy để cho làm mình sợ. Okay, it's necessary to do that. Có những người phải làm như vậy. Just like this morning, we talked about Master Sri Hoa getting angry. Giống như sáng nay mình nói chuyện thầy Tiên Hóa thì thể hiện cái tướng giận, okay, để mà dạy cho học trò. He manifests the appearance of anger to teach his pupils, because sometimes you need to be angry. The students need to fear the teacher, and that's how they learn, and that's how they open up, that's how they change their ways. Nhiều khi người học trò phải sợ người thầy, phải biết sợ, thấy người thầy giận thì mới sợ, mới đổi. Okay. People are not going to change until they have a reason for it. Người ta chỉ đổi khi nào có cái lý do ta mới đổi thôi. Cái lý do đổi là thầy sợ ông thầy. Okay. Giống như những người dạ xoa đại tướng nha, thì hiện cái tướng phẫn nộ để chúng ta nhìn một cái là không dám làm bậy. So the Yaksha general similarly manifests the appearance of anger so that living beings who are about to do something bad they're not supposed to look at the angry face and become fearful and lose the will to commit offenses. All right? They are just the opposite of the Rakshasa ghost. Mấy tụi dạ xoa nó khác với cái quỷ la sát. In that the Rakshasa are intent on harming you. Okay. Cái tụi dạ xoa nó chưa chắc nó muốn hại mình, nhưng để cái tụi la sát gặp mình phải chạy. Okay. So when you see the Rakshasa ghost, run away from them as quickly as possible. They are bad news. There's nothing good that comes out from meeting them. Gặp mấy tụi quỷ la sát là chạy, không có gì lợi, gặp nó không có gì lợi. Okay. Questions? 12 Yaksha general. Why 12 Yaksha general? Tại sao có 12 vị tướng dạ xoa như vậy? They're actually transformation of Medicine Master Buddhas or his retinues. Mấy người đó là hoặc là hóa thân của Dược sư Phật, hoặc là quyến thuộc của Phật, học trò của Phật. Okay, and they manifest as 12 Yaksha generals. According to these 12 great vows, họ hiện ra 12 người đại tướng để
thuận theo cái 12 cái đại nguyện của Phật Dược Sư. Okay. And they all say that able to hear the name of the world honored one, Medicine Master Dura, like the Gathagata, and because of that, they are no longer afraid of evil destinies, and one mind would take refuge with the triple jewel to the end of their lives. Thành là vì nhờ oai lực của Phật mà nghe được danh hiệu của Dược sư Như Lai, và không còn sợ ác thú nữa, và cùng đồng tâm muốn trọn đời quy với Phật pháp và tăng. Okay. So let's go into these 12 Yaksha generals. Nói về 12 cái đại tướng này tí xíu cho quý vị biết. It's important to know about these generals because they're very influential. Okay. General Kumbhira, Cung Tỳ La đại tướng. The name means dragon with horns. Đây là cái chữ Phạn có nghĩa là con rồng với sừng. He accrued the most merit and virtues among all the Yaksha generals. He's one of the Dharma protectors, Shakyamuni Buddha. Ông này là ông tạo công đức lớn nhất, nhiều nhất trong 12 đại tướng này. Ông này là đại hộ pháp của Phật Thích Ca Mâu Ni. He's a guy, you probably heard of him before. Chắc các vị nghe ông này rồi đó. Là cái người mà lúc mà bị Đề Bà Đạt Đa mà Phật đi nhiều dưới núi, đi kinh hành dưới núi. Cái Đề Bà ra trên núi mới đẩy cái hòn tảng đá xuống, lăn xuống núi để giết Phật. So Devadatta, the Buddha was walking meditation, and Devadatta, his arch enemy, was on top of the mountain, and he rolled down a huge boulder to thinking of crushing the Buddha. And halfway through the hill, a Vajra spirit, có một cái người thần nửa giữa lúc mà tảng đá nó rơi xuống lưng chừng thì có người thần dùng cái kim cang chủ. He used a Vajra pestle to hit the boulder and break it into millions of pieces. Thành dùng về cái kim cang chủ đánh cái quả tảng đá nó bể thành từng mảnh nhỏ. Bởi vậy, that's how he saved Shakyamuni Buddha's life. Bởi vì ông cứu mạng của Phật. The Buddha is always constantly surrounded by Dharma protectors. Những cái Phật có Bồ Tát xung quanh vây quanh Phật, bảo vệ cho Phật ngày đêm. All cultivators do, by the way. Những cái người mà Bồ Tát cũng vậy. The Bodhisattva also are surrounded by Dharma protectors constantly. So are you, by the way. Những cái người tu cũng vậy. For example, the people who take the 5 precepts. Chẳng hạn như những người mà thọ ngũ giới bên Phật đó, là có được 25 vị thần bảo vệ ngày đêm. So for example, the people who receive the 5 precepts, Buddhist precepts, they have 25 spirits who guard them night and day. Okay, that's their job. Công việc họ như vậy đó. So, anyway, General Vajra, Phạt Chiết La, he holds a Vajra pestle. General Mihira, đại tướng Mesila, Mesila có nghĩa là cái kim đài, cái là cái đẩy bằng vàng đó, đeo nữa hông đó. This guy here carries a gold gold bag on his waist. General Andira, tướng Andela, means breaking space mountain, breaking emptiness mountain, gọi là phá không san. Okay. General Anila, Aknela, Anila means chandana incense. Cái này là cái chiên đàn hương. General Sandira, Sang Để La tướng, đại tướng, means shell female form.
có nghĩa là cái tướng mà cái ốc, cái vỏ ốc đó, cái vỏ san hô, mà hình tướng của người đàn bà. He has a flower garden on a head shaped like a shell. Có cái hoa, có cái đại hoa, cái vương liệm bằng hoa trên đầu đó, nó giống như hình của cái vỏ ốc vậy đó. Okay. 6 more. 6 người tướng là Nhân Đạt La đại tướng. General Indra. Indra is Sanskrit for capable God. Nhân Đạt La có nghĩa là năng thiên chủ. Okay. Also means ground maintaining, cũng có nghĩa là địa trì, giữ đất. Okay. General Pashra, Ba Đi La đại tướng, means whale, voi, cá voi, as big as a whale, to như cá voi. General Makura, Ma Hổ La đại tướng, means python dragon. Cái nào là cái mãng xà rồng. Con rồng, cái loài hình tướng những mãng xà lớn to dễ sợ. General Kinara, Chân Đạt La, has one horn. Trên đầu có một cái sừng. Okay. General Katura, Theodola, means adorn, flag, also means killer. Theodola có nghĩa là cái nghiêm phạt, là cái cờ rất là đẹp, cũng có nghĩa là sát nhân, thích giết người lắm, likes to kill as well. General Vikarala Tỳ Yết La đại tướng, it means good skill. What's ye in Vietnamese? I forgot. Okay. Tức có tài, người có tài. Okay. Any question on these Yaksa generals? The Yaksa generals you need to know, biết tên họ có lợi gì? The names are featured in the mantras. Tên mấy cái đại tướng này là có trong mấy cái thần chú. Okay. Thì cái kinh mới nói, cái kinh Phật nói, the Sutra here that says that these 12 generals' names, when you recite them, definitely will help your cause. Tụng mấy cái lời đó, như trong mấy cái thần chú có cái tên của họ. Khi mà thần chú mà mình đọc tên họ, những cái đại tướng này trong thần chú, thì những cái quyến thuộc của họ, những cái bộ hạ của họ sanh tâm kính phục, sợ sệt, không làm bậy với mình nữa. So the retinues are then subdued by hearing the boss's names. Alright? Because each of them has a retinue of 7,000 yakshas. Và vì mỗi người họ đều có 7,000 con quỷ dưới uy quyền của họ. So these 12 generals each has 7,000 yakshas. They represent 84,000. Cái đó là 84,000. Yeah. The 12 symbolizes liberation from the 12 places. Cái 12 này là tượng trưng cho cái sự giải thoát của trong cái 12 cái xứ. Okay? 2 xứ nào? What are the 12 places? Liberation. What are the 12 places? 12 xứ là gì thưa cô? Liberation from your sense organs and the dust. 6 sense organs and 6 dust. Lục căn, lục trần, được giải thoát. Alright. And the 7,000 retinue symbolize turning the dust with the 84,000 Dharmadors. Anyways, quite involved. Cái 7,000 cái người quyến thuộc này là tượng trưng cho chuyển những cái
Trần Lao về 84.000 cái pháp môn. Okay, any questions? Okay, we still have a few more slides to go, but time is up. Okay, sắp hết giờ rồi, vẫn còn vài chục cái. It looks like we have to come back next Saturday and try to finish it. Chắc tuần sau mới trở lại gặp lại một lần để mình cố gắng giảng cho xong cái kinh này. Okay, any questions? Because we still need to have work to do here, right? Need to wrap it up. Huh. Questions? Ai thắc mắc gì không? Later on, later in the latter section, they describe how these generals can help us. Lát phần sau kinh sẽ giảng là mấy cái đại tướng này có cái pháp gì giúp mình. What mantra has a name? It's like mantra has a name. The names of the mantra. Yeah. Some mantras, not the the one like a medicine master mantra, but some other mantras have some of the names. Like Shranga mantra have some of the names. Okay. Because all the major mantras are designed to command ghosts. To command ghosts, you need to remind them that to invoke their boss's names. That's how you subdue those small time ghosts. They're not going to listen to you. They're not going to listen to me, but they will listen to their boss. Okay. Lý do không hỏi là cái chú nào có tên mấy cái này. Có là chú có vài chú có tên này, như chú Lăng Nghiêm có tên, mấy cái đại tướng này. Hoặc có mấy cái chú khác có tên này. Lý do cần cái tên mấy đại tướng là tại vì cái chú là mình dùng cái chú để mình ra lệnh cho mấy quỷ, mấy thần, mà quỷ thần á, chứ chắc nó nghe tên, nó sợ Phật, nó sợ Bồ Tát. The ghosts and spirits may not be afraid of the Buddhas and Bodhisattvas, but they're afraid of their commanders. Chứ chắc sợ Phật, chứ chắc sợ Phật Bồ Tát, mà chỉ sợ mấy người tướng này thôi. Alright. Thành nghe cái tên mấy tướng là bao giờ biết sợ sệt mà không dám làm bậy. Alright. Anyone else? Anything else? Okay. Vậy thì we stop here then. Let me 463. Okay, let's do a transference. Hồi hướng công đức. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be, O born in a land of utmost bliss.
Thanks for coming. See you next time. Yeah. Reach over the top. Over the Buddhas, yeah. But there's nothing you can do about it because you know, should be behind the Buddha. That's all right. Temporarily. Yeah. You can. It is? It really doesn't make much difference because you replace it anyway eventually. Okay, then we can move that one over and then keep it even with this one. The reason we were thinking keeping it because this is only 24 inches and that's 27. Yeah. That way the Buddha will be even with the glass. Actually, the Chinese way is that we should be a little bit like a chest level. Yeah. But Vietnamese, we just have to live with that for a while. Okay. Yeah. So you want us to pull that one over here and keep it even then? Huh? The temporary one? No, just leave it there. Don't do anything. We should do this temporarily because I do not want to knock the statues and the altar. That's all. That's the major reason. But we will have to reconfigure this eventually. The light one unscrew it because it's going to be right above the Buddha. Yeah, just include a little bit. You think because this is going to be right here. That one, but I mean this one is going to be right below the Buddha, so it's actually quite appropriate. Yeah. Okay. But maybe okay to leave it on, I guess. Yeah. But the other one, huh? I don't think I can touch these incandescent bulbs. Yeah, I don't know how to do that. Yeah. You don't want to touch it. You want to have a very, very, very. Yeah, you don't want to touch it. Okay, see, somebody just turn it off. Oh yeah, you just the breaker, circuit breaker. The two sides, there's a light right here. Oh, there is? You also control the light on top of the Buddha. Okay. He said you want to turn this one off, but I need to. Yeah, eventually when it's cool, you usually move it. You're right. You should be careful. I think the projector mount came in, but I won't know that. I'm going to send Wong in. He said came in. We'll come in early tomorrow at 8. We'll mount it up because tomorrow we have precepts. No, only, yeah. Right. Okay, yeah. There's a thing here that rolls it up. Then there's a thing here. Yeah. What's up? Yeah. Sure. But the thing is you sure can. It's not a problem.